Trời trời, gì mình cười hoài. Gì vậy? Trời. Tẹo đâu cố. Xuống tao đi. Trời ơi. Tao lại mày xuống tao đi. Trời ơi, lỡ có gì rồi sao chịu nổi tao. Nó mà sập xuống cái tao không đi pháp là con thiệt. Thiệt tao nản thiệt. Đó thôi thấy chưa? Tao nói rồi. Thôi ông cố, còn lại ông cố xuống đây giùm con đi. Tao nói nó sập xuống một cái rồi tao xẹp lép liền. Trời ơi. Tao hỏi mày vậy tao vậy sao tao chịu nổi. Mà tao kêu không nghe. Đó. Nữa, thấy chưa? Tao nói thấy chưa? Trời ơi. Thôi. Tiểu này tao nói sáng đêm nay tao ngủ gì được. Mày xuống đây đi tao lên cho. Gì mà không chịu bay. Thiệt, tao nản đó thiệt. Gì cũng không. Thôi. Trời ơi.